Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái công thức bánh bò bông nè. Xốp mềm ngon, nhanh cấp tốc luôn, không có cần xay gạo giống như kiểu truyền thống. Mà bánh bông mềm để cả ngày nó cũng không cứng. Đơn giản mà ngon, thì bây giờ mời các bạn mình cùng xem video luôn nha. Đầu tiên là mình dùng ở đây một chén bột gạo 150g. Còn bên này là 100g bột mì, 120 đến 150g đường, chút muối, muỗng cà phê men khô, loại men làm bánh mì, các bạn có thể xem thêm ở góc trái video, muỗng cà phê baking powder, bột nở làm bánh, và đây là 350ml nước cốt dừa. Rồi sẽ cho lần lượt 150g bột gạo vào trong thau, 100g bột mì, ở đây mình dùng 120g đường là mình thấy cái bánh nó ngon, một muỗng cà phê men khô, muỗng cà phê baking powder, chút muối, 350ml nước cốt dừa hoặc là sữa tươi không đường, tùy ý thích. Nước cốt dừa thì nó béo hơn, còn nếu mà các bạn không thích ăn béo thì dùng sữa tươi loại không đường thì cái bánh nó cũng ngon lắm, nó thơm. Khuấy đều lên thì mình thấy bột nó sẽ hơi đặc đặc nha, nhưng mà đừng có cho thêm nước nó sẽ bị lỏng. Đối với cái bánh bò bông là mình làm bột nó phải sệt sệt nó mới nở. Lọc nó qua cái rây để bảo đảm phần bột của mình nó mịn hơn, chứ mình khuấy là nó hơi lợn cợn vậy nè. Do là mình dùng cái loại bột gạo lọc dạng hạt nên nó cũng khó tan. Khuấy đều mình sẽ lấy hết phần bột, không có bỏ. Rồi mình lọc ra vậy là được rồi. Để có cái màu đẹp hơn thì mình cho vài giọt màu thực phẩm tùy ý thích. Khuấy đều lên, mình sẽ dùng ở đây là màu lá cẩm. Rồi cái cho nó thơm thì thêm ống vani nữa đi. Trộn đều lên cho bánh nó thơm. Vậy là phần bột đã đạt rồi ha. Nó không có quá lỏng đâu, nó sẽ hơi sệt sệt vậy nè, nhưng mà nó cũng không quá đặc. Pha tỷ lệ vậy là bánh nó ngon. Rồi bây giờ đậy kín mình chờ 1 đến 2 tiếng đồng hồ cho nó nở. Hôm nay mình dùng đây là cái khuôn nhôm. Khuôn này các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ mình nha. Quét dầu hấp nóng cho cái khuôn nó nóng, cũng như là giúp cho nước trong nồi nó sôi. Mình ủ bột này được 1,5 tiếng đồng hồ trời cũng nắng. Nếu mà trời mát quá các bạn phải để 2 tiếng thì bột nó mới nở. Lúc này nó sẽ có những cái bong bóng li ti ở bên trong bột rất là xốp. Múc lên nó nhẹ tay lắm thì bánh nó mới nở ngon. Còn các bạn hấp, các bạn làm bột mà không thành công là hấp ra nó sẽ bị chai nha. Nó vẫn im ru, nó không có nở lên là hấp nó chai. Quay trở lại cái nồi mình hấp cho khuôn nó nóng rồi. Rồi bây giờ sẽ gót bột vô. Thích cho nó nở bung cánh thì các bạn gót cho nó tràn cái miệng. Còn thích mà nó nở lên nó mềm xốp xốp ở bên trên, đừng có bung cánh thì gót nửa khuôn thôi. Cứ gót vô, bên kia thì vẫn bắt nước sôi. Khi mà gót vậy nè, cái khuôn nó nóng cũng giúp cho bột nó cũng nở hơn nữa đó. Chứ các bạn làm khuôn nguội là nó khó nở. Rồi bây giờ mình sẽ hấp lửa cao nha, trong vòng 15 phút. Nhớ lau cái hơi nước ở trên cái nắp. Đủ thời gian là mình tắt bếp rồi cái mở nắp nhẹ ra một cái, đừng cho nó sốc nhiệt. Bánh nở vung cao nè, thơm phức luôn các bạn. Béo cái mùi nước cốt dừa nó nực nồng lên luôn Bánh bò bông làm siêu đơn giản luôn, không có gì khó hết, không hề động tay vào trong bột, mình chỉ cần khuấy đều một cái là đã có bánh ngon thưởng thức rồi. Bánh bò bông là một trong những món bánh bò mà đơn giản nhất. Thay vì là mình phải nhồi bột giống như bánh bò rễ tre thì bánh bò bông này nó nhanh gấp 5 lần luôn. Bánh nở vung cao nè, mình phải để cho nó thiệt là nguội thì lấy ra khỏi khuôn nó mới dễ nha, chứ còn nóng là nó khó tróc. Nó nguội hẳn vậy cái bánh mình cầm lên nó xốp xọp nó nhẹ lắm, nó giống như cái bông mút vậy đó thì bánh nó mới thành công. Màu hồng hồng mình cho màu không có đậm đâu, nhạt nhạt vậy thôi, nhìn cho nó dễ thương, đừng có cho đậm quá. Hoặc là các bạn có thể lắng cái tinh chất lá dứa đó mình cho vô cũng được. Tháo ra nó dễ ẹt luôn nó không có khó gì hết, nó không có bị dính khuôn.
siêu mềm siêu mịn luôn ha. Ở bên trên thì láng bóng, xung quanh cái thành khuôn thì nó mềm xốp. Làm bánh bò, hoặc là nếu không thích màu các bạn làm màu trắng cũng đẹp luôn. Mình có pha hai loại bột nên bánh nó mềm xốp để cả ngày nó không cứng. Còn các bạn chỉ dùng một loại bột gạo không á, thì để nguội nó sẽ hơi khô một chút ha. Có thêm bột mì để tăng thêm cái độ xốp cho bánh. Bánh xốp mềm ngon lắm, không cứng không khô gì đâu. Ngon giống như hồi xưa mình ăn cái kiểu bánh bò gạo xay vậy đó. Thơm nhất chính là cái mùi men và nước cốt dừa. Độ ngọt cũng đậm đà, không có quá ngọt nhiều đâu, mình không làm ngọt nhiều quá ăn cũng ngán. Và bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bò bông siêu đơn giản này nha. Nếu chưa đăng ký kênh thì bấm đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2. Và để nhận các video mỗi ngày miễn phí ủng hộ kênh mình. Và mời các bạn bấm vào góc trái video hoặc là cửa hàng ở trong, hoặc là bấm vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng lựa chọn nhiều sản phẩm mua ủng hộ mình nha. Bây giờ thì xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.